Một năm trước trong lần đi leo núi cùng chủ, chú chó này đã tình cờ phát hiện một chú heo con. Sau khi đem heo con về nhà, chủ nhân lại nhận ra chúng có mối quan hệ rất thân thiết, đôi lúc thậm chí còn giống như mẹ con vậy. Và đương nhiên, cảnh tượng này cũng không khỏi khiến chủ nhân sửng sốt. Chú chó này tên là Cree. Cree thường bị fan trêu chọc là hay nhặt thức ăn cho vào miệng nhưng không ăn. Ha ha, khi mới đem về nhà, heo con bởi vì còn quá nhỏ, nên người chủ thường phải bón cho nó ăn, và cùng với sự chăm sóc của Cree, heo con dần bị ảnh hưởng và dần tưởng nó cũng là chó. Không chỉ vậy, heo con còn rất thích được vuốt ve, rất thích được ẵm bồng ru ngủ, giống như một đứa trẻ vậy. Chủ quyết định nuôi nó, đặt tên cho nó là Đen, bởi vì heo con là do Cree cứu về, nên kể từ đó Cree luôn xem con Đen như con ruột của nó. Dù heo con hay chui vào miệng, Cree cũng không hề cắn. Chứng kiến cảnh tượng này, chủ nhân cũng không khỏi bật cười trước sự đáng yêu của hai con vật. Fan thậm chí còn đùa rằng chỉ là bởi vì bây giờ con heo vẫn còn nhỏ nên chó chưa thèm ăn thôi. Đợi khi nó lớn mà xem. Mặc dù bé Đen rất nghịch ngợm, lúc nào cũng đi tìm Cree để cùng chơi đùa, nhưng Cree chưa từng một lần nào nổi nóng với nó, và đó có lẽ là lý do khiến cho bé Đen rất yêu thích Cree. Bé Đen tuy cơ thể còn nhỏ, nhưng có thể ăn được rất nhiều. Nó thường chạy đi ăn cắp thức ăn của chó. Đối với hành động của bé Đen, mặc dù rất không thích nhưng những chú chó nhà vẫn nhường thức ăn cho nó. Một tháng rất nhanh đã trôi qua, bé Đen lúc này đã lớn hơn rất nhiều rồi. Nó thậm chí còn đang học bơi cùng với Cree. Trông kìa, nó bơi cũng khá nhanh đấy chứ. Trong mắt của heo con thì Cree như mẹ của nó vậy. Vì vậy heo con rất thích làm nũng ở trước mặt Cree. Qua thời gian, tình cảm của hai mẹ con ngày càng tốt đẹp hơn. Giờ đây, dù đã lớn gấp nhiều lần, nhưng bé Đen vẫn thích được Cree ôm ấp khi ngủ. Nhưng không thể phủ nhận rằng bé Đen đã trưởng thành rồi. Nhưng thật thú vị là dường như Đen đã xem bản thân nó là một chú chó, và muốn sống cuộc sống như một chú chó thực sự. Mỗi khi ngủ thì nhất thiết phải có Cree ở bên cạnh, để được làm nũng, được yêu chiều như một đứa trẻ. Tình cảm khăng khít giữa Đen và Cree sau tất cả đã vượt lên cả sự khác biệt về chủng loài. Khi mệt mỏi, bé Đen sẽ tìm đến vòng tay của Cree như một nơi nghỉ ngơi an toàn và ấm áp. Và mỗi lần như vậy, Cree đều sẵn sàng mở rộng vòng tay ôm heo nhỏ vào lòng. Nhưng bé Đen rất thường xuyên chạy vào bếp đòi ăn, đôi khi còn cho thấy sự thông minh không kém gì những chú chó khác. Sau nửa năm, giờ đây cân nặng của nó đã gần bằng Cree, nhưng tình yêu của nó dành cho Cree vẫn không hề thay đổi, và vẫn giữ thói quen cũ. Chỉ khi được ở bên cạnh Cree thì Đen mới được ngủ yên giấc. Trái lại, Cree lại có chút ngơ ngác trước sự thay đổi nhanh chóng của Đen. Không hiểu sao nó lại có thể lớn nhanh như thế. Mỗi ngày bé Đen luôn đồng hành cùng Cree, thậm chí còn ra ngoài để tìm những người bạn chó khác. Và giờ đây, bé Đen được sống trong căn biệt thự, tận hưởng một cuộc sống xa hoa, được ăn thức ăn chó, và thậm chí còn có một chiếc ghế sofa riêng dành cho nó. Và sống một cuộc sống mà nhiều người chỉ có thể mơ ước. Một đám trẻ đang cùng nhau làm bài tập thì bỗng giật mình nhìn ra ngoài cửa sổ, một đàn chó con Labrador xinh xắn ào ào chạy vào lớp. Tiếng kêu đáng yêu của chúng khiến những đứa trẻ không thể kìm được mà reo lên sung sướng. Chúng nhanh chóng ôm lấy đám cúng, trên tay mỗi đứa ôm vài con, không ngừng vuốt ve. Đây là hoạt động giữa giờ hay sao vậy? Thì ra cách đây 9 tuần, chú chó Labrador của cô gái này đã sinh được một lúc 11 chú chó con, nhưng chó bố thì tâm trạng lại có vẻ không tốt. Nó cứ đứng ở sau cửa nhăn nhó, có vẻ như nó có tâm sự gì đó. Chứng kiến chó bố như vậy, cô chủ chạy tới nói: anh cũng không lo cho đàn con à? Nhưng bố chó dường như sự ra đời của chó con đã khiến nó bị bỏ rơi. Nhìn nó sắp khóc đến nơi rồi đây. Sau đó nó buồn bã nằm sấp xuống. Không chỉ vậy, thái độ của nó đối với chó con rất kỳ lạ. Nó không chỉ gầm gừ với lũ trẻ, mà thậm chí còn giành đồ ăn với chính con mình, hoàn toàn không có dáng vẻ của một người cha. Sau đó cô chủ tiết lộ một bí mật. Thì ra chó mẹ có bạn trai là một con chó Golden Retriever, và chúng thường xuyên đùa giỡn cùng với nhau. Còn chó bố tên là Grit, cứ mỗi khi nó trông thấy chó con thì sẽ liền nhanh chóng thay đổi thái độ, lập tức nhăn nhó. Chưa nói tới chăm con, chỉ cần chó con lại gần cũng đủ khiến Grit khó chịu. Thậm chí nó còn đuổi những đứa con đi. Đối mặt với chó bố tính khí thất thường, những chú cún con cũng rất sợ hãi, nhưng Grit lại cảm thấy mình mới là người bị tổn thương hơn. Mỗi ngày nó đều nằm trên giường chỉ biết khóc một mình, thậm chí có khi còn phớt lờ lời nói của chủ, khiến cô ấy cũng không biết làm sao. Cô chủ nói chó mẹ tên Lana, sau khi cô ấy kết hôn thì đã nhận nuôi nó. Trước đây Grit và Lana luôn rất hòa thuận, gần như không xảy ra mâu thuẫn gì, nhưng Grit rất dễ ghen, và kể từ sau khi 11 chó con chào đời, tâm trạng của nó càng tệ hơn. Mới ngày nào còn là những thiên thần nhỏ, bầy chó con chuyển thành quỷ nhỏ, mỗi ngày đều chỉ biết phá phách nhà cửa, nhưng mỗi lần khi chúng đến tìm bố của mình thì nhận về lại là sự tổn thương. Bởi vì Grit trước nay chưa từng một lần thừa nhận chúng, những chú cún con chỉ có thể trốn sau cửa. Mà suy nghĩ về cuộc đời của chúng, nhìn bầy chó con, cô chủ có chút buồn rồi. Thật sự là đau lòng mà. Mỗi khi cún con lại gần, Grit không chỉ gầm gừ, thậm chí còn có thể dọa cắn chúng. Nhưng mẹ chó rất có trách nhiệm, ngoài chăm thì chiều con. Gặp phải người chồng không quan tâm gia đình, nó chỉ biết một mình tự gánh vác. Những đứa trẻ rất thích vuốt ve và chơi đùa cùng chó con. Để giải tỏa căng thẳng sau những giờ học căng thẳng, cô chủ nói chúng đã chơi cùng lũ trẻ hơn 10 phút rồi. Bây giờ cô ấy cần tìm cách đưa chó con ra ngoài chơi. Nhưng trông thấy bầy chó con nghịch ngợm, ngay lúc cô ấy đang đau đầu suy nghĩ và định bế chúng ra ngoài, thì may sao mẹ chó Lana đã kịp quay về. Cả chó con vội vã chạy lại bú sữa mẹ. Lana thật sự đã trở về rất đúng lúc. Trong khi đó chó bố Grit thì không màng tới việc gì, chỉ muốn được đưa hết lũ con đi mất thôi. Tệ hơn nữa, mỗi bữa ăn, khi những chú chó con đòi ăn thì Grit lại quát tháo, gầm gừ hung dữ.
Cảnh tượng này khiến trái tim của chó mẹ Lana như thắt lại. Sau khi ăn được 2 miếng, Lana rời đi, nhường lại cho con của nó, hy vọng các con được no bụng. Sự khác biệt quá lớn giữa làm cha và làm mẹ phải không? Đàn chó con nhanh chóng chạy tới, chúng tò mò vây quanh, háo hức nhìn thức ăn của người lớn. Lana còn ân cần giúp các con trải lông sạch sẽ, cô chủ thường cho chúng ăn xương sụn khô, nhưng với Chris thì 2 miếng đã no. Trong khi đó Lana hy sinh, ném xương xuống đất cho con bé bỏng của mình. Mặc dù chính nó cũng rất thèm, nhưng vì yêu con nên nó nhẫn nhịn. Nhưng vừa khi Lana đi khỏi, Chris liền chạy tới cướp đồ ăn khiến chó con sợ hãi lộn ngược cả lên. Chúng rất sợ Chris và cũng vì vậy, nó cũng dễ dàng chiếm đoạt được xương sụn, tận hưởng nó một mí. 11 chó con thực ra không hề có ngoại hình giống chú Golden, tức là chúng đều là con của Chris, nhưng thái độ của Chris với chúng ngày càng không tốt. Chỉ cần thấy bóng dáng chúng là đã không vui, gầm gừ đuổi đi, thỉnh thoảng bị chọc tức Chris còn hung hăng cắn cả chó con. Với tư cách làm bố, nó là một ông bố không tốt. Bác sĩ thú y cho rằng do mẹ chó Lana sinh nở, nên quan hệ với chồng trở nên xa cách. Ông khuyên nên cùng đi dạo với các chó con, để hàn gắn tình cảm gia đình. Ngày hôm sau, cô chủ bèn đưa cả 11 chó con, cùng cha mẹ chúng là Chris và Lana ra ngoài dạo chơi. Nhưng bởi vì số lượng hơi nhiều, đã thu hút sự chú ý từ người đi đường. Những con chó con ngoan ngoãn ngồi trên xe đẩy, mở mắt tròn xoe nhìn ngó quanh cảnh vật xung quanh. Nét hồn nhiên ngây thơ của chúng khiến ai nhìn thấy cũng mê mẩn. Bố mẹ chó cố gắng hết sức kéo xe đi dạo. Về đến nhà, đàn chó con lúc này cũng đã đói lắm rồi. Chúng không ngừng sủa đòi mẹ cho uống sữa. Thái độ của Chris dường như cũng dịu lại, cuối cùng cũng mỉm cười. Dù cuộc sống khó khăn đến đâu, miễn còn gia đình bên cạnh thì vẫn hạnh phúc. Chú chó con này đang lắc nhắc đi tìm mẹ. Bây giờ nó đang rất đói, nên rất cần được bổ sung sữa mẹ để lấp đầy bụng. Chó mẹ hôm nay đang được chủ đưa đi bệnh viện để khám sức khỏe. Lúc đi chủ đã dặn chú mèo phải chăm sóc những chú chó con. Thế nhưng dường như chú mèo rất ghét bỏ chúng. Trong lòng nó khó xử vô cùng, không biết làm thế nào mới phải. Chỉ có thể âm thầm chửi mắng con sen quá vô trách nhiệm. Tôi là mèo được chính hiệu đấy, đã không có sữa thì thôi đi. Đằng này tôi còn chưa từng chăm sóc em bé bao giờ. Chú chó con cũng không thèm để tâm nhiều như vậy, mà chỉ biết bám theo chú mèo để đòi sữa uống. Chú mèo cố gắng tránh né, chú chó con thì cố gắng bám theo. Chúng cứ thế vờn qua vờn lại trên giường, không ai chịu thua ai. Chú chó con bám giết theo chú mèo như một con quỷ đói. Đối diện với chú chó con mặt dày, chú mèo cũng chẳng có cách nào để đối phó với nó cả. Nó còn nhỏ như vậy, lỡ mà tát nó một cái thì chắc sẽ khiến nó thành chó ngốc luôn. Nhưng cũng không thể chiều theo nó được, đôi bên đều là em bé cả mà. Chú mèo chỉ có thể tránh né khắp nơi, trong lòng thì thầm mong có người đến cứu nó. Thế nhưng chú chó con thì càng bám càng ghiền. Nhân lúc chú mèo nghỉ mệt, nó liền đi lại quanh người chú mèo. Sao anh keo kiệt thế? Em chỉ mượn có tí sữa để uống thôi mà. Mọi sự không hài lòng đều đã được hiện rõ trên gương mặt của chú mèo, làm nó muốn trầm cảm đến nơi luôn. Đúng là bó tay với chú quỷ nhỏ thích bám giết này luôn. Giờ chỉ có thể để mặc cho nó trườn bò trên người mình. Chú chó con vẫy đuôi liên tục để thể hiện niềm vui sướng. Nó còn tưởng rằng cuối cùng đã có thể đánh chén được một chầu sữa no nê. Thế nhưng kết quả là nó chẳng tài nào tìm được chỗ để hút sữa. Nó cứ thế mò mẫm trên người chú mèo cả nửa ngày, đến mức xém chút nữa thì đã làm trụi sạch lông trên người chú mèo. Nếu chú mèo không dáng kiềm lại nước mắt, thì có lẽ chiếc giường đã ướt đẫm nước mắt của nó. Đúng là nghiệp trên trời giáng xuống mà. Ai đó hãy đến cứu lấy chú mèo này đi. Trong video, một chú mèo lang thang cắp một con mèo con đến gõ cửa. Nhưng khi nó vừa định thả mèo con xuống, thì chủ nhà bất ngờ mở cửa ra. Rất nhanh, nó vội vàng cắp lấy mèo con chạy thẳng vào trong nhà. Thì ra, mèo mẹ đến đây để đòi lại món nợ tình cảm mà con mèo đực đã gieo rắc cho nó. 1 phút sau, mèo mẹ đột nhiên do dự một chút, sau đó nhảy xuống sàn và chạy ra khỏi cửa, vội vã rời khỏi ngôi nhà. Hay là nó còn con nào chưa kịp mang theo? Nó đi đến góc tường, vô cùng cảnh giác quan sát xung quanh. Và đến khi chắc chắn rằng không ai theo dõi nó thì nó mới quay người vào một căn phòng đồ. Chỉ một lát sau, mèo mẹ thực sự đã trở ra cùng với đứa con khác của nó. Nó cắp mèo con nhanh chóng trở về nhà chủ. Trông nó có vẻ rất vội. Sau khi sắp xếp ổn thỏa cho các con, mèo mẹ lại bắt đầu tắm rửa và vệ sinh cho chúng. Nhưng nó chợt nhận ra điều gì đó, nhưng rồi nằm xuống. Nó thực sự chỉ sinh 2 đứa con thôi sao? Giây trước vẫn còn ôm chặt 2 con mèo con trong tay, vậy mà giây tiếp theo nó đã phi nhanh ra ngoài. Quả nhiên, chỉ 2 phút sau, nó lại cắp thêm một mèo nữa chạy vào. Thì ra con mèo béo ở bên cạnh chính là con mèo đực mà chủ nhà nuôi, và là bố của những đứa trẻ. Thấy nó sắp xếp ổn thỏa cho các con xong, chủ nhà nghĩ chắc vậy là cũng đủ rồi, nếu nhiều hơn nữa cô sẽ không nuôi nổi mất. Nhưng mèo mẹ lại đứng dậy đi ra ngoài. Có vẻ trong ổ cũ vẫn còn mèo con. Con mèo béo lúc này mặt mày đã có chút mơ hồ, suy nghĩ về phút giây bồng bột của nó. Không lẽ nó sinh ra 7-8 con sao? Đúng như dự đoán, chú mèo mẹ lại quay lại với thêm một mèo con nữa. Vậy là chú mèo cái đã sinh ít nhất 4 con rồi đấy. Cô chợt nghĩ đã đến lúc phải có biện pháp với mèo béo rồi. Điều đáng sợ hơn là, sau khi đặt con mèo xuống, mèo mẹ lại tiếp tục đứng dậy và đi ra ngoài. Món nợ tình cảm này có vẻ hơi lớn rồi đây. Tiếp đến, mèo mẹ lại chạy về mang theo một đứa con khác. Chủ nhà than phiền rằng nếu còn nhiều hơn thì họ thực sự không thể nuôi được nữa. Sau khi đưa hết mèo con vào nhà, mèo mẹ nhìn có vẻ nhẹ nhõm hơn. Nhưng khi chủ nhà cho rằng chỉ có bấy nhiêu thôi, thì mèo mẹ đột nhiên đứng dậy và lại rời đi giống như những lần trước. Lạ thật, liệu còn mèo con nào ở ngoài nữa không nhỉ? Nó nhanh chóng bước vào phòng thay đồ và chỉ 2 phút sau thì nó đã trở ra. Nhưng khác với những lần trước, lần này mèo mẹ quay lại với tay không. Có vẻ như từ sau khi sinh, trí nhớ của nó đã có chút giảm sút rồi. Nó thậm chí không nhớ nổi
đã sinh bao nhiêu đứa con. Sau khi tất cả mèo con được đưa đến an toàn, mèo mẹ lúc này mới yên tâm cho con bú. Trong khi đó con mèo bố thì nằm bẹp xí trên sàn nhà. Dĩ nhiên là sắp tới nó sẽ bị triệt sản thôi, nhưng mèo mẹ thì tâm trạng có vẻ như rất tốt, nó dường như rất hạnh phúc vì đã tìm được một mái nhà cho những đứa con của nó. Những chú mèo con thì đáng yêu lắm, chúng đã bắt đầu mở mắt ra rồi, lông chúng phần lớn là những hoa văn loang lổ, mặc dù là mèo hoang nhưng chúng rất dễ thương, khiến trái tim chủ nhân lập tức tan chảy. Trong khi đó cuộc sống của mèo béo ngày càng tồi tệ, bởi vì mèo mẹ không những ăn cả thức ăn của nó, mà còn chiếm luôn cả chuồng và đồ chơi của nó. Cái nơi ở xa hoa này trước đây thuộc về mèo béo, nhưng giờ đây nó đã trở thành nơi mèo mẹ ở sau khi sinh. Chú mèo mẹ quả nhiên thông minh thật đấy, nó biết tìm đến cửa buộc chủ nhận trách nhiệm luôn. Nhưng cũng nhờ như vậy mà từ nay cuộc sống của nó và những đứa con đã được đảm bảo.